này kém. Xin giới thiệu với các anh em ngành nhôm kính, hôm nay tôi xin giới thiệu với anh em cái dòng máy cắt nhôm 2 đầu 08 thế hệ mới. Đấy, xem này. Đây, tôi quay toàn bộ thân máy cho anh em xem. Đấy. Đầu tiên tôi xin giới thiệu với anh em về cái động cơ của máy. Động cơ của nó là 2x2 kg 2 anh em nhé. Dây trượt phi 40 liền bệ. Đấy, rất là chắc chắn. Bảng điều khiển thiết kế theo kiểu Atec của Thổ Nhĩ Kỳ. Đấy. Xem cấu trúc của thân máy của nó nhìn rất là chắc chắn. Đấy. Đây là hệ thống bít tông đẩy lưỡi. Kèm theo nó là cái bít tông dầu, nên là trong quá trình mà lưỡi, nhờ cái bít tông dầu này nên trong quá trình mà lưỡi cắt đi ra rất là êm anh em nhé, không có hiện tượng bị văng giật. Hệ thống điện của nó là hệ thống điện Skyner anh em nhé. Đấy, cái dòng điện này rất là tốt.